Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món gà luộc chấm muối tiêu chanh là một trong những món ăn giản dị, mộc mạc nhưng lại được yêu thích nhất trong các bữa cơm gia đình và tiệc tùng của người Việt. Món ăn này không chỉ chinh phục người thưởng thức bởi vị ngọt tự nhiên, đậm đà của thịt gà, mà còn bởi lớp da giòn sần sật, kết hợp hoàn hảo với vị mặn, chua, cay của chén muối tiêu chanh. Món ăn này tôn vinh sự tinh túy của nguyên liệu, giữ trọn vẹn hương vị tự nhiên và độ tươi ngon của thịt gà. 2. Cách làm. Chuẩn bị nguyên liệu. Gà, một con gà ta, khoảng 1,5 đến 2 kg. Gia vị luộc gà, một củ gừng lớn, một củ hành tây, một nắm hành lá, một muỗng cà phê muối hạt. Gia vị làm muối tiêu chanh, 2 muỗng canh muối hạt, muỗng cà phê bột ngọt, tùy chọn, muỗng cà phê tiêu xay, quả chanh, ớt tươi. Ăn kèm, lá chanh thái sợi, rau răm. Về các bước thực hiện. Sơ chế gà, dùng muối hạt và gừng thái lát chà sát thật kỹ cả bên trong và bên ngoài gà để khử mùi hôi. Rửa sạch lại bằng nước lạnh và để ráo. Để gà có dáng đẹp, bạn có thể dùng dây lạc buộc phần chân lại. Luộc gà, cho gà vào nồi, đổ nước lạnh ngập cả con. Thêm gừng thái lát, hành tây và muối. Đun sôi rồi hạ lửa nhỏ nhất, luộc khoảng 20 đến 25 phút. Dùng đũa chọc vào đùi gà, nếu nước chảy ra trong thì gà đã chín. Tắt bếp, đậy vung và để gà trong nồi thêm 10 phút nữa để chín đều. Làm nguội, đây là bước cực kỳ quan trọng. Vớt gà ra và ngâm ngay vào một tô nước đá lạnh trong 10 đến 15 phút. Điều này sẽ giúp da gà săn lại, căng bóng và giòn hơn. Sau đó, vớt gà ra và để ráo nước hoàn toàn. Cắt gà, dùng dao sắc chặt gà thành những miếng vừa ăn. Làm muối tiêu chanh, cho muối hạt, bột ngọt và tiêu xay vào một chén. Trộn đều. Khi ăn, vắt thêm nước cốt chanh và cho ớt thái lát vào, khuấy đều. Trình bày và thưởng thức. Xếp các miếng gà đã chặt ra đĩa, rắc một ít lá chanh thái sợi và rau răm lên trên. Dùng kèm với chén muối tiêu chanh đã pha. Món ăn này ngon nhất khi còn ấm, kèm theo bát nước luộc gà nóng hổi. 3. Những điều cần lưu ý. Luộc gà bằng nước lạnh sẽ giúp thịt chín từ từ. Ngâm gà đã luộc trong nước lạnh là bí quyết để có lớp da giòn, bóng. Thời gian luộc khoảng 20 đến 25 phút. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong những video về món ăn hấp dẫn tiếp theo.